gọi cho bố về thằng về nó về rồi thì mẹ về gọi bố lại chửi mẹ cho mà xem mà khi mà các cậu bảo đưa con đi như thế bố về thì mẹ vì không hỏi một câu như thế kiểu gì về cũng cầu nhau cho mà xem. Trước kia bố chả bảo cái cậu bảo cưới con này ý bố là như thế mà đùng một cái cậu bảo đưa con về như thế bố chả tức này. Nhưng mà con bảo với bố là con không lấy em bảo Mẹ cũng mong là bố về bố cũng chấp nhận mà thôi giờ con biết điều rồi con về nhà rồi không đi có nhớ nhà cậu bảo nữa nhưng mà không biết về bố có nghĩ được thoáng như thế không về cứ theo cái đà hôm trước đi bắt cậu bảo cưới con như thế thì lằng nhằng cho mà xem. bảo bố về nhỏ con không nói chuyện được. Đấy, bây giờ con hứa được con thực hiện được thì con bảo bố đi nếu mà bố nghe nữa thì phải đi đến cậu bảo nói cái chuyện gì đấy nữa. Bố mà không nghe thì vẫn cứ đòi đi gặp cậu bảo nói chuyện cưới xin khó. Tính của bố này không thể ai nói được đâu. Mẹ ơi tí nữa bố mà về bố mà nói quá thì mẹ hộ con nói với nhé. Thì mẹ cũng nghĩ là mẹ cũng cố gắng khắc phục bố đấy. Cái tính của bố ấy, đi xa không về nghe thấy chuyện này đùng đùng như thế thì không biết mẹ nói có nghe không. Nếu bố nghe thì thôi mẹ con mình cũng đỡ đi nhưng mà bố mà không nghe cứ sồn sồn đòi đi thì lúc đấy mẹ cũng chịu. Bố cũng thật là lúc đấy thì làm giấy cam kết hết rồi còn bây giờ lại đi cưới xin gì nữa. Thì ra thì cái cậu bảo mà chấp thuận cưới con ấy thì cũng tốt hơn. Bởi vì bây giờ con cũng mang tiếng rồi còn. Mà mang tiếng với ai đâu, mang tiếng với cái cậu bảo. Bây giờ ít nhất thì cậu bảo cũng vẫn chấp thuận điều này được như ý của bố thì như thế này thì càng tốt. Mà không chấp thuận thì chắc bố cũng chẳng nghe. Theo mẹ nghĩ thì nếu mà cậu bảo mà chịu cưới con thì cũng điều này thì làm như thế mới đúng. Còn bây giờ người ta có vợ rồi còn cưới gì nữa. Thì đấy bên vướng cái chỗ đấy nếu không thì bao nhiêu chuyện như thế thì chắc chắn cậu bảo sẽ mũi lòng mà cưới con thôi nhưng mà chỉ vướng mỗi cái là cái cậu bảo kia có vợ rồi. Bây giờ nó khó khăn. Thử nói với anh bảo là làm đám cưới với con rồi nhưng mà anh bảo không lấy con mà bây giờ còn cố ép người ta làm gì. Tại vì bố bây giờ bố nghĩ là con vì cái cậu bảo đấy con chả mất hết một đời thanh xuân rồi bây giờ bố thấy thiệt thòi bố mới làm như thế để tranh giành lấy cái thanh xuân của con đấy. Giờ mẹ nghĩ đi nghĩ về mình mà buông xuôi như thế thì cũng rất là thiệt cho con luôn. Mà thôi thì tí nữa bố về thì mẹ cứ nói xem là hay là thôi không ép nữa. Mẹ biết bố có nghe không. Nhưng bố không nghe thì lại phải lôi cả mẹ đi xuống đấy. Khéo lại cái cậu bảo lại chửi cho. Mẹ cũng thấy lo lắm. Mẹ lo thế mà tí về con cứ nói với bố xem nào. Nói hết cái yêu cầu của con xem nào hay là bố cũng nghe con. Mẹ thấy lo. Bố không nghe thì thôi cứ đi xuống đấy nói một lần xem cái cậu bảo có chấp nhận không. Nhưng mà bây giờ nếu mà cậu bảo chấp nhận thì con làm thế nào? Con làm vợ hai à? Hay là bắt chị Mận bỏ? Con không lấy anh Bảo. Con đã hứa với anh Bảo hứa với bản thân con là bây giờ con không làm gì nhà đấy nữa rồi. Giờ con không đi ra đấy nữa đâu. Bây giờ con coi anh Bảo là bạn của con thôi. Giống như ngày xưa ấy. Bây giờ con
mà bố về bố có nghe con không, bố có tin tưởng con không? Chuyện một trước con nó không có gì, còn đang cố quên gì. Giờ bố với mẹ lại bảo bắt con được lấy bảo. Thực vậy tí mà con khác nói với bố xem bố có nghe. Nếu mà bố tin tưởng con, bố nghe con thì thôi, không đi nữa. Thì sợ nói mẹ con nói chưa xong bố lại còn sồn lên, lúc đấy chả ai cần. Mẹ nói thật với con ấy, bố rất là cần cái đứa con trong bụng của con ấy, rất là thương cái đứa con trong bụng của con ấy. Thì bây giờ nghe tin như thế thì mất con rồi, nay về lại bảo cậu bảo dẫn con về như thế thì mẹ tin là bố không để yên đâu, mẹ biết trước rồi. Khi nào con lại lấy chồng lại có cháu thôi mà. Có thì lúc đấy tháng 2, còn bây giờ thì con như thế thì chắc nào con đã lấy được ai mang tiếng như thế rồi ấy. Xác định bây giờ con như thế này á, thì chắc chắn là con sẽ rất khó lấy chồng, chứ không dễ gì mà lấy ai cũng được đâu, mang tiếng mang tài thế này. Xã hội đầy người với con thì người ta cũng lấy được thế. Không phải mỗi mình con như thế thôi. Con thà rằng con có con với cái người thanh niên với thanh niên, đây con lại có con với cái người có gia đình như thế, người ta kiểu gì người ta cũng nghĩ của con là người không đứng đắn, có tính hay đi phá gia đình người ta sẽ nghĩ nhiều, người ta sẽ không bao giờ người ta chấp nhận con đâu. Chỉ vì bố nghĩ như thế đấy, xong rồi bố mới không chấp nhận là cho con về, phải đòi cậu Bảo cưới con ấy. Nhưng mà cái cậu Bảo kia cũng tốt mà. Nhưng mà bố mà không nghe thì đi khắc phục được cậu Bảo cưới con thì cũng tốt rồi. Kệ bố đi thì đi rồi. Trường hợp mà nói bố không nghe thì cứ kệ, để cho bố đi nói một lần nữa xem. Nhưng sau này chuyện đó mà xảy ra với con đi ra ngoài ở riêng luôn. Con nghĩ là ở riêng là dễ lắm đấy, mẹ còn phải hy sinh đi tận nước ngoài kiếm sống, còn chẳng thấy đâu vào đâu. Con tưởng ở riêng mà con làm một mình còn dễ sống lắm ấy. Đấy con tự đi kiếm tiền, tự nuôi bản thân con được sao? Kiếm được bao nhiêu? Một mình thì làm gì nhiều. Kể cả một mình thì một mình, nhưng mà trong một cái gia đình sinh hoạt đấy nó cũng phải có đầy đủ ăn uống hàng ngày, tiện nghi đủ thứ gây dựng lên. Con tưởng là cứ nhấc người thì ở riêng mà được á, dễ đâu. Cứ nghĩ kiểu tính trẻ con nông cạn như thế. Sau này con á còn già lúc có tuổi rồi, không có con mà nuôi con đâu, chứ không phải cứ sống như thế không lấy chồng không có con mà dễ sống ấy. Lúc đấy mẹ cũng có tuổi rồi thì mẹ có phải lúc nào cũng là người nâng đỡ cho con đâu, con cũng phải tự lo lấy bản thân và cuộc sống chứ. Không có con là nối dõi, lúc đấy con sống kiểu gì. Giống như mẹ bây giờ ấy, được mỗi mình con là con gái đấy, giờ con mà sống không đàng hoàng nữa thì sống vớ sống vẩn thì chả có nơi có trốn gì. Đến lúc mẹ già đi thì cũng khổ, con tuổi thì cũng về già rồi không có ai lấy, lúc đấy thì mẹ khổ thế nào con khổ vậy. Thế thì con không lấy chồng nữa để con già như con thì mới bảo bây giờ theo như bố nghĩ đây, cho con đi cưới cậu Bảo ấy, xong sau này con lại sinh được con nữa. nhưng mà đầy người như thầy không nhất thiết mà đi bảo được. Con có xác định con lấy được ai khác cậu Bảo không? Đấy định tính sau. Người ta cho biết tin con sống như thế, người ta phải tránh xa ra, con lấy được ai, khẳng định không lấy được luôn. Bố về Vợ ơi, ra hộ anh giữ xe qua cái cầu này đấy, cầu khó đi quá. Bố về đấy. Còn cứ suy nghĩ cho nó kỹ đi, bố đi ra hộ lấy cái xe cho bố, cậu khó đi.
đấy à? Cô anh đi xe sau đi được mấy hôm về thì cầu này sau mình sửa nó đẹp đi nhà sửa cái cầu này đi Bảo sửa xong cái này đường mới ngon được. con về nhà à? Nó về rồi. Cho xe lên đây để đấy cho nó ướt. Nó bị gì bận lắm rồi. Chả ở nhà có bảo kìa à? Nó bảo kìa sao lại phải về nhà con? Con khỏe thì con về bố. Thì nó bảo khỏe. Nó khỏe hẳn thế về. Đấy bố chưa kịp sang bên kia để nói chuyện với gia đình của cháu bảo kìa. Bố ý định của bố là đang đi sang để nói chuyện xem có để đi tới này đi xem ngày cưới cho con đấy. Thế bố hỏi xem con về chơi hay về hẳn đấy? Rồi con nó về hẳn rồi, hôm qua cái cậu bảo đưa về rồi. Nói bảo là bây giờ từ bây giờ trở đi là vợ chồng mình khắc chăm sóc khắc dạy con mình nó, từ giờ trở đi là cậu bảo không đến đây không chăm sóc không có trách nhiệm gì nữa. Ôi thế thì không được. Anh đã ý định của anh ấy. Anh bảo là thế để anh sang để trao đổi cái việc này thì để bác hôm xem nó có nhận để lấy con sinh để cưới không, để mình còn đi xem ngày cưới đấy. Như thế thì không được đâu. Thế Hay là thôi điều không, nhỉ? không bảo nó cưới nữa. Bây giờ con không lấy anh bảo nữa bố ạ. Thế bây giờ mày em không để ép nó lấy thì con mình thì mấy hôm mấy con mình chả thừa. Thừa cái gì giờ không con mình không lấy cậu bảo kia thì cũng lấy người khác cũng được thôi. Sinh nó cũng bảo thế sau này nó khác thì chọn người khác nó không lấy cái cậu bảo đấy nữa. Thì thôi anh cũng suy nghĩ kỹ xong rồi đừng có ép con đi xuống nhà cậu bảo đấy nữa. Em hiểu chưa? Cái phòng cái dân tộc mình nó có cái lệ của mình đấy, thì bây giờ cứ đi với người ta có con là nó mà không nhận á thì bây giờ con gái mình không có ai lấy nữa. Đấy, cái dòng họ mình đấy. Một lần anh nói chuyện với em suốt rồi mà em cũng chả hiểu. Không phải là em không hiểu mà là hôm qua đấy hai đứa nó về nó cũng có hỏi em đâu. Đang dọn dẹp ở nhà đùng cái thế hai đứa phi xe vào sân thì em mới hỏi bố làm sao đấy thì Sinh nó cũng bảo là từ giờ nó về nhà nó làm lại, nó suy nghĩ lại, nó làm lại rồi. Nó không đi phá gia đình người ta nữa, nó không ở đấy nữa. Thế bây giờ em sao em cũng bảo là chờ để chú nó về đã. Bây giờ đã chờ chú về đâu mà tự nhiên là đưa nó về đây. Bảo rồi, em bảo với cái cậu bảo rồi, bảo cứ từ từ nữa, em còn bảo nó đưa cái Sinh quay lại về dưới kia chờ hôm nay anh về để anh xuống nói chuyện đàng hoàng thì hắn đưa nó về, nhưng mà cậu bảo cũng bảo không đưa, không đón cái Sinh đi nữa, mà Sinh nó cũng cứ quyết định là nó ở nhà, từ giờ nó làm lại rồi nó sống làm người tốt rồi nó không đi xuống đấy nữa. Thế bây giờ nó đi với người ta như thế rồi có con như thế bây giờ mà cái phong tục của mình đấy nó kinh như thế này cơ, nó làm gì mà từ nay đi nó không mà lấy một chồng nữa. Bây giờ cái thời đại nào Này gì con ơi, bây giờ người ta tiền tặc ghê lắm. Bây giờ cả xóm dưới số tiền mới hết rồi. kệ người ta. Mấy xóm dưới cái con như thế rồi, bây giờ mà không bắt nó để lấy con nữa thì bây giờ nó làm nào lấy được con được Kệ này. được chồng. Con không lấy Coi chồng. như là con Nó không học lấy hết cái một cậu đời bảo người đấy. đấy, mai mình bố mẹ sắp xếp cho nó đi công ty xuống dưới kia đi làm công ty thì gặp những người lạ lạ ở đâu không biết cái tin của nó như thế thì chắc nó vẫn lấy được thôi. Thì anh cứ ép nó đi xuống cái cậu bảo đấy, Em đơn giản như thế. ép nó đi xuống đấy xong cho cái cậu bảo cứ quan Hỏi tâm các nó anh cái đi gì nhà bắt đâu. đầu lại thế rồi. Thế bây giờ đi đến công ty bây giờ biết đâu, biết cái thằng nào nó đẹp không? Không may bữa được với thằng cờ bạc về thì làm sao? Đấy cũng có số nó thôi. Số nó tốt thì lấy ai ở đâu xa nó cũng vẫn gặp được người tốt rồi. Đấy bây giờ anh ở nhà trước cửa trước mặt anh chọn đấy. Thì chọn phải cái thằng nó có vợ thì anh thấy hay chưa? Bữa được cái thằng cờ bạc thì là chết.
thời gian tháng trước mà tháng trước thì ngon nghẻ nhưng mà qua đi thì là suốt ngày ăn roi thôi làm nào em chưa biết chứ. Đầu của anh nghĩ đấy, mỗi đứa con thôi mình trai chả có không, mỗi đứa con gái thì mình thôi về tìm kiếm đâu để lấy chỗ nó gần gần tí để bố mẹ mình còn đi đến được. Chứ nghe em thì bảo cho đi công ty sắp xếp để cho đi công ty thì biết đâu được. Nhưng với được thằng như anh vừa nói đấy thì làm sao? Vấn đề này thì em không biết đâu. Bây giờ nó đã vấp một lần như thế, bây giờ tốt nhất là để nó quyết định đi. Nó lấy hay không thì kệ nó. Còn bây giờ anh cũng đừng có ý định mang nó xuống để ép cái cậu Bảo đấy nữa. Ý của anh đấy thì là anh muốn để thì sang để trao đổi một lần nữa ở nhà nó xem nào nó có quyết định để lấy con gái mình không. Anh ý thì anh thấy nói ý đầu của anh nghiên cứu thế. Mà hôm trước bố đi bố cũng thấy ở đây, anh bảo anh có đồng ý đâu. Biết thế, bố biết thế rồi, nó không đồng ý nhưng mà cứ đi một hai lần xem chắc chắn là nó sẽ phải đồng ý chứ cái làm nào. Bây giờ nó làm hỏng con gái của mình rồi, kể cả biết là con sai nhưng mà nó cũng có trách nhiệm của nó. Khó lắm anh ạ. Mà bây giờ Giờ- con quyết định rồi, con lấy anh Bảo rồi. Ý của anh đấy thì luôn đợt trước đấy, nếu mà em không đi kiện nhau thì là anh vẫn có cơ hội anh làm việc, nhưng mà đi để chót anh đi vắng nhà phát là vào thôi lại về về lại đi kiện nhau, bây giờ cho nên là nó khổ như thế, hiểu chưa? Nói anh đi sang anh biết rồi đấy, nếu mà bắt nó lấy con sinh là tới này nó sẽ nộp cái đơn đấy lại con sinh này vất vả. Thì nếu mà em mà không kiện ấy thì bây giờ biết con sinh nó cái thai trong bụng không còn thì thằng Bảo nó cũng chán thôi, anh phải hiểu cho đấy, không phải tại em kiện thì nó mới không thích, mà là bây giờ mà kể cả không kiện nó bây giờ nó xuất hiện ra đứa con trong bụng không còn nữa, lúc đấy nó cũng nhạt tẻ rồi nó cũng bỏ cái sinh thôi, anh đừng có ép nó nữa. Bây giờ nếu mà theo anh đấy thì bảo sang bên kia để nói chuyện với nó một hai lần xem là nó có lấy con gái mình không. Đấy, nếu mà nó không lấy đấy thì bây giờ cả mấy cái xóm nào nó không biết thì bây giờ thì mai đi đường xong có mặt mũi đi ra ngoài đi xa nữa, đi người ta có hỏi mày như thế có xóm mặt không. Thì cũng nói nhiều lần rồi, nó có chấp nhận đâu, nó có chức trách nhà nước thì nó làm bậy như thế, nó cái chuyện vợ chồng nếu mà nó làm trái với pháp luật như thế nó mất chức rồi, bây giờ nó không quyết định nó không lấy rồi, nó đưa được con gái của mình về, bây giờ nó thoát nạn rồi, anh cứ đi ép nó làm cái gì, khẳng định bây giờ anh đi làm kiểu gì nó cũng không nghe đâu. Bây giờ đấy, bây giờ anh Làm tính thế sao này, thì bây làm. giờ nếu nó không nhận nữa thì mình cứ đi một hai ba lần mà không nhận đấy mình hết quay về mình hết tính, hiểu chưa? Nhiều cách, một là có khi là bắt nó phải là làm hỏng con gái của mình là phải bắt nó phải trả cái dây dử. Đấy, ý của anh là như thế. Chẳng Hai mấy phương hướng gì thế. thì nó lấy được của nó cái gì đâu, trước kia ấy, cũng nói đi nói về cũng dài gì đỉa, nó có quan tâm gì, nó có chấp nhận gì cái điều mình đặt ra đâu. Thì bây giờ ý của anh như thế, cứ nghiên cứu cái vấn đề đi trước đã, hiểu chưa? Bố ạ, bây giờ không phải đi ra đấy làm gì nữa đâu. Bây giờ bố có ép anh Bảo cưới thì con cũng chả cưới đâu. Thì bố bảo thế cho kể cả con cũng không nọ, bố sang bố biết rồi và con bảo không lấy nữa thì chăm sóc đến khỏe là con về nhà đúng không? Thế thì về nói chuyện với mẹ rồi xong bố bảo thôi tranh thủ đi ra ngoài để với ông bạn kia bán mấy con trâu hết. Con đã bảo là không phải đi nữa. Bố đi có được ra kia thì khỏi nhà đi mất phòng mặt một mình. tuần nữa về lại thấy con bảo là đưa con về rồi. Thì mà Con nhanh đã thế. hứa với nhà người ta là con không đi ra đấy rồi. Con không lấy anh Bảo rồi. Con đã nói với chị Mận như thế rồi. Bây giờ tự nhiên bố lại đi ra kia bố lại nói thế, xong nhà người ta lại Cái biết lý do của con bố đấy, cái đầu bố nghiên cứu đấy, bố chưa bảo cho con biết đâu. Ý bố là bắt nó phải lấy con, hiểu chưa? Nếu không lấy được con thì bắt nó phải đền bù cái nhiệm vụ của con đi với con là có thai có con thế này, hiểu chưa? Xem nó có thế nào. Con ơi, con còn ngu lắm. Ý ra thì bây giờ bố nói như thế thì con cũng phải nghiên cứu để cái vấn đề để bố hợp tác để nghiên cứu thế nào để nó không lấy con rồi thì nó phải có cái vấn đề, nó phải cái danh dự của con đấy, nó phải cho một ít danh dự của con, kể cả nó không cưới con cũng được, nhưng mà cái danh dự của mình đấy, một đời người nó là hỏng hết rồi, coi như là rách cả đời mình rồi đấy.
bố cái đầu bố nghiên cứu thế, nhưng mà con lại không nghĩ tới như thế. Cái vấn đề để bố vừa ngồi trao đổi với mẹ ba con đấy, ba bạn vừa giờ con nói chuyện đấy nhá. Cái vấn đề đấy thì chỉ thôi cái vấn đề phụ thôi. Ý đồ là bố là phải làm nào để nó lấy được con cơ, nó bảo ấy, coi như là thành đôi vợ chồng cơ. Như thế. Con chịu bố rồi con không lấy. Thì không lấy thì bây giờ đi lấy ai? Như bố nói con đấy bảo đây. Không may thì bố được cái thằng cờ bạc thì làm nào? Con không lấy nữa. Không lấy thế nào được? Ở đây thì ai thì lấy, chả lấy thì thôi, nó ở nhà với bố với mẹ cũng được. Mình cũng có mỗi mình nó là con này. Chứ Thế ép tôi nó nói đi thì làm tôi được gì? giả đâu, em thừa biết chứ vào. Đấy bây giờ bố bảo này, không may vớ được một thằng không ra gì nữa thì chả hỏng lại hỏng một đời nữa nào không? Con chẳng thèm lấy nữa. Anh thì cứ lo con mình không lấy được chồng. Nó không lấy thì nó ở Biết đâu nhà em. bố mẹ. Thế vừa ngồi em vừa nói đây bảo là cứ nó phải khám hết thì vay xem bố trí để cho nó đi công ty. Đấy nếu công ty thì chả như anh nói, thế vớ được một thằng nào lại chả ra gì nữa thì nó chẳng hỏng đời làm nào. Giờ cái để con nó ở nhà này, để nó chọn, một là đi công ty, hai nữa nó ở nhà với bố với mẹ, loanh quanh ở nhà cũng được. Đừng nó ép nó làm cái chuyện gì căng thẳng cho nó nữa. Rồi đến lúc nó lại bỏ nhà đi cho mà xem. Đi qua thẳng thôi thì chăn đổi như thế thôi, vợ chồng mình chăn đổi đấy, con người đấy dành đấy đấy cái gì nữa. Bây giờ bố muốn nói gì thì nói. Con không lấy ai đâu. Con chả nghe ai đâu. Bây giờ con đã quyết định là con không lấy rồi. Mà bố muốn lấy thì bố tự nhiên mà lấy. Con nói thế thì sao được. Bây giờ theo bố nghĩ là không lấy được cái thằng đấy thì con lấy được thằng đấy thì mới nên người, còn không lấy được thằng đấy thì chọn được thằng khác thì xong nên người. Bố chỉ lo thế. Con đã bảo là con không đi lấy chồng còn. Con lấy được thằng đấy thì con là tốt quá rồi cái gì. Sau này con sướng thì sao? Bây giờ anh bảo anh có vợ con kìa, người ta còn cưới đàng hoàng kìa. Ngày trước là con suy nghĩ nông cạn nên con mới giục bố đi làm mấy cái chuyện xấu như thế. Bây giờ con nghĩ lại rồi. Bây giờ con không làm thế nữa đâu. Đấy anh thấy chưa, con nó đã nói thế rồi, anh cứ ép con đi xuống đấy làm gì. Cũng không đi nữa, ở nhà để cho con nó tự do đi, ép nó xuống đấy để dồn áp lực cho nó thì nó khó sống. Thì bây giờ Không đi nữa. có phải anh ra nhà có bảo với không? Bảo Không đi nữa, em bảo không đi nữa, ở nhà. Đi vâng, đi xem so tế và đưa con mình về thế để bố sang đấy Vì cái lúc nó về nó cũng chẳng hỏi em đâu, nhưng mà đùng cái nó về nhà được, cái đấy nó cũng sai thật đấy. Nhưng mà giờ về nhà thì con nó cũng chọn con đường tốt rồi, ở nhà với bố với mẹ thì nó làm lại, cứ ép nó xuống đấy làm gì, không đi nữa. Anh vừa về đi lên nhà nghỉ ngơi đi, không đi nữa. cái gì xong anh đi sang đấy đi, sang nhà cháu bảo đi. Bây giờ vẫn quyết định đi á? Chả quyết định đi, ý của anh thế thôi, làm sao anh tha được. Con làm sao mẹ cũng không muốn đi, bố cứ nói thế thì làm sao? Bố không đi đâu bố. Con quyết định là con không đi đâu. Bố cứ ép con làm gì. Mỗi người một ý, Giờ mỗi người bố một cứ ý. như thế mai con không ở nhà với bố mẹ nữa thôi. Đấy, thấy chưa? Đấy không được đâu em ạ. Dậy sau cùng nhau anh đi sang nhà cháu bảo anh đi. Ôi, không đi nữa. Không đi làm sao được em. Không Thế anh đi đi sao một mà mình biết được, cứ ở nhà mình trao đổi cái đấy là gì. Anh cứ đi một mình đi, em Đi theo anh. Đi sang đây nhiều ngại lắm. Ngồi Bảo không đấy. đi nữa. Đi. Ngồi đấy là Bố không đi nữa, đi ra đấy không giải quyết được cái việc gì. bố phải đi, không giải quyết được bố phải đi tế để nói chuyện với nó xem là thế nào. Con dọn cái này đi con. Phải biết cái vấn đề chứ. Mẹ không đi à? Thì bảo không đi rồi bố cứ lôi đi ấy. Đi xuống đấy anh khác nói gì thì nói, em không biết đâu. Thì bây giờ Mấy lần đi xuống đấy. đi đấy với hai vợ chồng thu đồng nhau để làm nào nói để cho nói chứ. Còn đổ cái gì nữa con Bây đang giờ bảo. ra đấy một mình anh nói nó làm gì. Bây
bây giờ bố mẹ đi ra đấy anh bảo anh mệt là lắm đấy, con đi về hàng gần 50 cây số vừa về nhà mệt lắm ấy, phải mất thời gian mình đi này. Thì em ở nhà chả giải quyết được cái gì. Thì thôi em bảo không đi nữa. Ngại lắm mà lúc nào cũng đi xuống Không ngại gì. cứ lật đi lật về như thế. không có đi nữa. Bây giờ bố đi ra đấy anh bảo lại nghi ngờ con, bảo con về nhà con nói với bố mẹ, xong rồi bảo bố mẹ đi ra đấy nói thế. Không đi làm sao được con. Phải đi ra đấy thì làm được quyền lợi của con thôi, được hưởng con thôi. Thì bây giờ không đi sao mình biết được. Con chịu bố rồi đấy. Mình biết tính bố chứ, bố là bố rất dễ, nhưng mà không đúng thì bố phải làm, phải hỏi cho chắc. Đi theo anh sang đấy để nó chết nó xem nó như thế nào. Không đi nữa, em bảo không đi nữa. Đi làm sao được, phải đi thì Ngại lắm rồi lần nào đi ra lúc đấy nào mình cũng nói đi chuyện xuống mà đấy thì xong nào rồi kể cả nó làm. không lấy con gái mình thì là nó phải như thế nào cho mình mới hài lòng chứ. Chứ còn cứ thế thì làm sao được, biết là như thế rồi chứ là hai đứa thì cũng chắc hai đứa nó không thích nhau, nó đưa về thì biết chứ. Không thích cái Thích sinh nhau nó không cũng lấy. bảo là nó không lấy cái cậu bảo đấy rồi mình còn đi xuống nói cái gì nữa. Tỏ quyền lợi mình cũng đòi mấy lần rồi nó có chấp nhận đâu. Anh cứ đi đi em không đi đâu. Đi cho anh ở nhà là gì, anh vừa nói vào đi muốn làm cây số mới về nhà mà mình ở nhà chả biết được cái gì cả, ngồi xe hôm nay chắc là làm gì mà tóc xù xù thế. Chả làm cái gì thì ở nhà loanh quanh chả xù gì vuốt ve gì đâu với ai Xe nữa. cho anh đi. Đi nữa. Còn nó bảo không đi rồi thì thôi. Thế bây giờ phải sang đấy thì làm nói chuyện với cho bảo xem nó thế nào. Hôm nay ngày chủ nhật nó ở nhà chứ sao. Bây giờ bố mà đi ra đấy thì anh bảo chửi cho, không thì ngoài chửi con nhá. Cái ra đấy thì cứ nói chuyện xem mà nó không lấy con thì hết tính. Cái bước nên bố nói ngồi tâm sự này, có hai phương án này này. Mẹ cũng bảo không đi rồi bố cứ sồn sồn đòi đi ấy. Kệ cho bố tự đi. Đấy, thế thì anh phải đi đi. Con ở nhà thì mẹ với bố đi chứ, đi ra đấy mới biết được chứ, hỗ trợ để nói chuyện chứ. Hôm qua cậu bảo đưa về đây thì em cũng gặp rồi, em cũng nói rồi, nó cũng nghe đâu. Bây giờ em xuống đấy cũng vài câu chuyện đấy em chả đi nữa. Đưa về thì gặp em chứ, nói chuyện với em chứ làm sao mà gặp anh đâu. Gặp anh thì anh không nhất trí đâu, anh bảo là phải đưa về. Đấy, thì sao trao đổi với nó. Đi mà không Đã kịp bảo đấy. không đi rồi. Thôi thế Thế con ở nhà ấy mẹ đi thì đi xuống đấy anh muốn nói thế nào thì nói nhá. Em không biết đâu ấy. Đi đâu bố. Không đi làm sao được, phải đi, riêng bố phải đi gặp tí. Không gặp là sao mình biết được. Làm cái Không chuyện nọ mất bố mặt. Mất mặt thì điểm mất mặt. Bố. Làm được hưởng cái mình đây làm sao. Thế về bố làm gì vậy? Tôi còn đi nữa mà. Bố mẹ cứ làm như thế mà còn lâu mới ở với bố. Giả bây giờ mình về rồi cố đi ra đấy là cái gì không biết. Bây giờ mình về thay đổi bản thân của mình chả tốt hơn. Ép mình đi ra đấy làm cái gì không biết. Sáng kia bây giờ mình cũng nghĩ là người ta có vợ rồi. Bố mẹ cứ làm như thế xong mình cũng ở với.
thêm một giây nữa. Nốt chỗ này cho nó dày dày. Có cần không nhỉ? Anh nghĩ chắc không cần đâu nhỉ. Để nhặt hết những cái ngọn dây leo này trói lên đây. Hết rồi. Mà nó phát triển về lên kiểu nó leo đi khắp nơi ấy. Đấy mới một ngọn rồi. Này. Để cho mình buộc mạnh ngọn. Đấy, mai nó có mướp đắng thì mình chỉ đứng vậy thôi, hái luôn. Vừa là mát nữa. Nhặt hết những ngọn trên ngọn, xong rồi đi hái rau đi. Một hai ngày nữa là nó leo mà cắp dàn luôn. Được. Được 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 gần chục quả mướp vậy nhỉ. Rồi, tốt lắm, chỗ này mang một con phân là xong rồi nó leo lên đây. Leo hết lên chỗ này. Được rồi nha. Nào nó có cái ngọn nào mà rơi xuống nhặt đi. Cũng đẹp vậy nha. Bà ơi, vào nhà nhá, cháu với Mận đi hái một ít rau dớn về để xào đó. Để xào làm bữa tối. Ra bờ suối anh thấy bên kia có nhiều rau dớn lắm. Anh để suốt cái chỗ này rồi. Này, hái luôn cái ngọn non này luôn. Thế về mình khỏi trước. Hái nhanh thế. Cây này tốt thật. Anh rất giỏi về gặp nó nhưng mà Chào bà. Vâng, Thế cháu Bảo ở nhà không bà? cháu bảo với cháu mình đi hái rau rồi, Đi hay rau ở chỗ nào ấy? ở bờ suối kia. Ở dưới bụi suối này á? Dạ. Đi lâu chưa? Đi hơi lâu một tí rồi. Tí về gì? Người ta nào? Tí cháu, đi cho bà. vâng, cháu mình nhắn. Ừ. Chồng hai rau có về luôn không bà? Cháu mới đi, chắc tí mới về. Thế hai cháu lại về đây làm gì? Chuyện là thế này bà. Hôm trước thì cháu bảo đưa con gái của cháu về nhà rồi nhưng mà chồng cháu thì không ở nhà. Đi đến lúc chồng cháu về rồi thì thấy con gái cháu về rồi thì bảo là chuyện này mà
vợ chồng chưa nói chuyện dứt khoát thì không cho con gái về đâu. Thế là hôm nay vợ chồng cháu lại xuống đây gặp cháu Bảo để nói chuyện. Thế bảo vì tôi đi làm đi xa, mới đi cách được 1 tuần thôi thì tôi hôm nay lại về để thấy con gái ở nhà. Thế tôi mới hỏi bảo thế ai đưa về, bảo cháu Bảo đưa về. Thế nó đưa về nó hỏi có ý kiến, hỏi chú xem như thế nào ấy. Chả thấy hỏi gì mà tự nhiên đưa con gái tôi về nhà, tôi hôm nay tôi phải lên đấy. Thế này chồng cháu đi làm về thấy con gái về như thế thì bảo không nhất trí. Bây giờ phải đến đây nói chuyện với cậu Bảo, xong là bảo cậu Bảo phải cưới con gái của cháu mới được. Nếu không thì cứ đùng đùng đưa về như thế thì chồng cháu không nhất trí đâu bà. Đây là cháu sinh cũng khóc, bảo là khỏe rồi cháu sinh khắc về thôi, không phải là cháu bảo được cháu sinh về đâu. Thì con gái của cháu cũng khỏe rồi nhưng mà về như thế này thì không thông qua bố mẹ, xong là cháu Bảo cũng không hỏi trước. Vợ chồng cháu về đùng đùng đưa về như thế thì bây giờ chồng cháu đi làm về thấy như thế thì cũng nghĩ kiểu cháu Bảo không hỏi trước ấy, cảm thấy không được tôn trọng, cho nên là chồng cháu đến đây nói cái chuyện xem mà bây giờ khỏe thì khỏe thôi nhưng mà nó cũng cần có một cái gia đình, cần có chồng con. Bây giờ chồng cháu cũng bảo là đến đây xem hai vợ chồng cháu Bảo sắp xếp như thế nào, phải quyết định cưới con gái của cháu thôi. Như thế thì nó khỏe, nó về nhà nó cũng làm một đời có con như thế thì nó cũng chả lấy được ai bà. Đúng thế đấy bà. Đấy buổi cháu đó, buổi chú nó, cháu nó thấy là đúng ấy. Đây thì cháu, hai cháu ngồi chờ cháu Bảo đi hay rau này rồi các cháu nói chuyện với cháu Bảo sau, bà không biết đâu chuyện này. Vâng, bà cho cháu, vợ chồng cháu chờ một lúc xem cháu Bảo về, một cháu nói chuyện một tí. Cháu cũng mất công xuống đến đây rồi, cháu cứ chờ để nói câu chuyện cho nó xong xuôi đi đã. Đây là cháu sinh khỏe rồi, cháu sinh cái đoài về thôi chứ không ai bắt cháu sinh về đâu. Nhưng mà tại cháu sinh bảo là khỏe rồi, bây giờ không muốn ở đây nữa, muốn về nhà như thế này ấy. Khỏe thì khỏe nhưng mà nó cũng mang tiếng rồi bà. Mang tiếng là một người con gái chưa chồng mà có con rồi, bây giờ nó cũng chẳng đi lấy được ai rồi. Bây giờ nó chỉ lấy cái cậu Bảo đấy thì lấy, mà không lấy thì sau này nó cũng khó lấy chồng. Cho nên là chồng cháu về nhà cũng nghĩ như thế này thì đùng đùng mà về nhà đón một đứa con gái về không có một cái ý kiến như thế này, chồng cháu thấy bức xúc. Vợ chồng cháu cũng quyết định xuống đây nói với cháu Bảo xem là phải cưới con gái của cháu. Để như thế này con gái của cháu thiệt thòi quá. Thế anh không có số máy của cái cậu Bảo đấy à? Anh gọi xem. Sao về chưa? Không có đâu mà. Ở nhà tí nó về Thảo đi để dọn ăn mà. Thế thì cứ chờ thôi. Chờ thôi. Đi đây chờ. Thôi mình ngồi đây tí nó biết mình về nó lại không về nhà nữa. Tao không về. Tớ ngồi đây tí không về. Cố chờ một lúc thì thấy về. Thế hôm qua đến bây giờ cái Sinh nó về nhà rồi, cô vợ chồng nó có nói cái gì không bà? Cháu không nói cái gì đâu. Còn nói cái gì được nữa, bây giờ nó đưa được con gái của cháu về, giờ vợ chồng nó chả vui vẻ quá rồi, còn nó còn nói cái gì nữa, nó chỉ vui thôi chứ còn nói cái gì nữa. Người buồn là gia đình nhà cháu, vợ chồng nó bây giờ nó đưa được con gái của cháu về thì vợ chồng nó hạnh phúc rồi. Không phải thế đâu cháu ạ, cháu cứ nói nặng rồi cho cháu Cháu Bảo. không nói nặng đâu nhưng mà tâm lý mà nói nó như thế mà. Tâm lý cái chính nhau cháu sinh không rồi về, cháu sinh ở đây thì gia đình cũng đảm bảo cho cháu sinh ăn ở đây hết rồi. Nhưng mà cháu sinh cứ bảo là còn dặn bà là còn nói chuyện với bà, cháu sinh còn khóc rồi còn không muốn về, không muốn ở, cứ bảo là về nhà ở thôi, không ở đây nữa, phiền cho hai chị với lại gia đình nữa. Thế thì đồng ý mãi cháu Vinh không ở đó, cháu xin hết xếp quần áo cháu xin về đó. Có Thế là cháu xin về chứ bà bảo là bây giờ cháu về xa thế này cháu không về được thì cháu cứ chờ cháu Bảo đi làm về rồi cháu Bảo có đưa cháu về sau. Thế là cháu chỉ biết ở thôi, không có cháu xin khác đi về mình nữa. nó về nó cũng nói với cháu rồi, nó bảo là bây giờ nó không muốn làm phiền vợ chồng cháu Bảo nữa, nó về nhà nó chấn tĩnh lại, nó làm
việc tốt, nó không làm việc xấu nữa. Thế nhưng mà tình trạng về như thế thì nó cũng thiệt thòi. Thì bố nó đi làm về thế ở nhà ấy, bố nó cũng không chấp nhận được, xong rồi bây giờ cứ bảo lên đây nói chuyện với cái cậu Bảo xem nào, bảo cậu Bảo phải cưới nó để cho nó có một cuộc sống riêng của nó. Chứ lúc đấy nó nghĩ là nó phiền vợ chồng nó từ trước đến giờ, nó thấy ngại nó về thôi, chứ nó cũng không nghĩ được nhiều, không nghĩ được cái cuộc sống sau này. Thì nó cảm thấy người nó có lỗi thế thôi, nó không nghĩ được nhiều. Như bọn cháu làm bố làm mẹ thì bọn cháu phải lo, phải nghĩ nhiều, phải sắp xếp cho nó. Hai cháu cứ ngồi chờ một lúc đi, cháu bảo sắp đây rồi đấy. Vâng, cháu ngồi chờ một lúc. Nữa lấy cám để ăn con vịt. Ai đây? Bố mới sinh à? Cô chú đã lên đêm gì? Chú đây chú đi làm về thấy con sinh này, thấy về nhà, thấy vợ cháu đưa nó về nhà thì chú lại sang đây hỏi cháu xem làm gì thế này. Thì hôm trước chú lên bảo đấy, chú ở đâu đang hỏi mà muốn đi xem ngày cưới thì hai đứa nó lấy nhau ấy, tự nhiên là đi về làm gì? Cái gì cái về nếu mà không về không qua chú hay đi về thì sao tự nhiên đi về? Chú làm sao đấy? Chú hôm trước Chú về đến nhà vợ chồng chú cũng nói chuyện với nhau à? có thể nói nhưng mà chú làm sao chú nghe được? Chú không nghe đâu. Hôm trước chú đến đây cháu có thử không biết rồi đấy. Hôm trước chú lên cháu đã nói rồi. Có gì cái cháu phải để thế nào thống nhất, nhưng mà chú lên để thống nhất thế nào? Ví dụ là không lấy được con sinh thì thế nào chứ về tự nhiên thì sồn đưa con nó về nhà. Con gái chú khỏe rồi thì chẳng về. Hôm qua bảo cháu là đưa sinh về, sinh tự muốn về chứ có phải cháu cho về trước hạn đâu. Chú ý của chú là muốn để hai đứa lấy nhau đấy, không phải là đơn giản đâu. Bảo cháu đi cưới con gái chú á. Đấy ý chú thế đấy. Để hai đứa Chứng tỏ là nhau. chú không biết gì rồi. Chú không biết là cháu có vợ con à? Thế Có đấy, gia đình riêng à? biết thế nhưng mà bây giờ có mình làm như thế rồi còn gì nữa. Bây giờ là ý chú là phải bắt cháu phải lấy con sinh đấy. Không được. Không là Chú đừng làm khó cháu nếu nhá. không lấy thì cháu phải tính kiểu gì cho chú cũng được. Không bây giờ cái danh dự của nó rất xấu. Con chú thì nó bảo không lấy cháu nữa đâu. Thế là không biết nó nghĩ đến đâu. Chú là chú không nhất trí đâu. Này chú phải đến gặp xem thế nào. Nếu không lấy được, hai đứa không lấy được nhau thì cũng phải làm thế nào để cái danh dự của nó để cho nó đỡ một tí, không làm thế này không được. Đấy bây giờ cháu nghiên cứu xem nào cháu phải cưới nó làm vợ thế nào chứ. Cái tự nhiên này thì phải đưa về nhà. Bây giờ chú bảo cháu đền cái danh dự cho con gái chú á. Nếu không cưới được thì cháu cũng phải nghiên cứu là đền cái danh dự thế nào. Đền kiểu chứ gì? không- Con gái chú đã dám làm những cái chuyện đấy thì còn cái danh dự gì nữa. Giờ thì còn sợ danh dự Nếu, xấu à? nếu không bây giờ cháu không lấy được nó đấy thì cái chuyện nó rất xấu, và bây giờ không biết lấy ai nữa. Người ta thằng nào cũng Đấy là biết việc rồi. của con gái chú. Thì bây giờ mình nếu là thực tế mà mình không lấy thì mình phải nghiên cứu, một là để như thế nào để thoát nó. Tôi không lấy đâu, tôi cho tiền bù hình nó là xong thế nào để như thế, không là cháu phải cưới nó đấy. Không có chuyện đấy đâu. Để làm vợ Cháu đấy. Bảo cũng suy nghĩ lại đi, bởi vì cái sinh nó cũng con gái trong trắng mà bây giờ cũng vì cháu mà bây giờ danh dự nó cũng chẳng còn nữa. Chú nói như thế cô cũng thấy đúng đấy. Cô chú nên về mà nói chuyện với nhau đi. Còn cái chuyện cưới con gái của cô chú không có chuyện đấy đâu. Không Nói cưới từ hôm thì- nọ rồi. Cháu không cưới thì cháu cũng phải xem là cái danh dự của nó bù đắp cho nó một phần nào chứ. Cháu còn chưa bắt con gái cô đền cho cháu thì đừng có bảo cháu Con đi gái đền cô cho. chẳng lẽ con gái đã mất danh dự là cháu là con trai, cháu còn đi đòi tiền từ đứa con gái. Hả? Cháu nói thế không phải á? Chứ chẳng nhẽ cháu có lỗi chắc. Ô, thế không có lỗi thì chẳng lẽ con gái nó tự mang thai trong bụng.
Con gái cô trước khi về đã nói rồi, sám hối hết rồi, bảo là từ giờ không xấu nữa, thay đổi cái tính. Thế mà cô chú cứ lên đây thì cứ nói cháu thế này, chắc chắn ở nhà chắc cũng phải nói gì cái Sinh rồi. Nhớ mấy đứa là có chuyện gì là đừng về đây hỏi cháu nhá. Nói thế thì còn chưa hiểu, còn bắt cháu cưới xin gì. Thì về nhà cũng bàn rồi, bàn đi bàn về kiểu gì cũng con gái của cô thiệt thòi thôi. Thì bây giờ hôm qua thì cháu đưa cái Sinh về thì cô cũng bảo là thôi để chờ chú về để nói chuyện xong đưa về. Bảo cháu đưa cái Sinh quay lại thì cháu không đưa. Lúc chú về thấy con gái ở nhà rồi chuyện này gây sốc cho chú quá. Bây giờ chú quyết định là cháu phải, một là cưới, hai nữa là cũng xem một chút danh dự của con gái của cô cho nó đáp ứng một tí. Cô chú là bây giờ chỉ có sợ con gái mình thiệt thôi. Thế Chứ chả không bao giờ thiệt. nghĩ cho con mình đâu. Con gái của cô chú bây giờ là hiện tại bây giờ là cũng biết hối hận rồi. Để cho con gái nó thoải mái đi. Còn có nhiều sự lựa chọn khác nữa cơ mà. Chứ không phải suốt ngày phải ra đây để bắt cưới cháu thì mới hạnh phúc được đâu. Tại vì nó một mình nó Vừa phải phải chịu thôi. đựng các loại chuyện thì bây giờ nó chỉ buông xuôi thôi chứ còn nó không nghĩ được nhiều đâu. Buông là tốt gì nữa. Rõ ràng bản thân mình làm thế là xấu. Nó buông thì tốt cho vợ chồng cháu rồi nhưng mà bản thân nó thì được cái gì đâu. Với lại làm như thế con gái cô chả được cái lợi lộc gì cả. Mất hết. Xong rồi cô chú thì mang tiếng là có một đứa con gái làm như thế. Còn tất cả là cháu làm như thế là gia đình nhà cháu bây giờ là yên phận rồi. Đương nhiên đưa con gái của cô về giả đến tận nơi xong rồi về phủi sạch trách nhiệm. Cháu là người hời rồi còn những người thiệt thòi vẫn là cái Sinh của cô. Cái này cô phải về hỏi con gái của mình ý. Dám làm mấy cái chuyện đấy bây giờ còn lên đến đòi hỏi cháu gì. Nó Thống nhất cũng hết rồi. một chút sai sót thôi, bây giờ cái gì cũng đổ tội cho nó cũng không được. Thì làm sao được bây giờ. Mà cái lúc đấy không có nó cứu cháu thì không biết cháu bây giờ cháu còn có đứng đây không, mà bây giờ cái gì cũng đổ tội cho nó. Chính vì mấy cái lý do đấy thì cháu mới để cho con gái cô dai dẳng đến tận bây giờ này. Cô phải hiểu chỗ đấy. Chứ không phải cứu cháu về rồi lại làm một cái chuyện thì ảnh hưởng đến tận bây giờ đâu. Lúc nó cứ, Đến thế là cùng rồi. Nó cứu cháu cái lúc đấy thì cũng cháu cũng là một mạng con người thì nó cũng hy sinh rồi. Bây giờ nó chót nhầm một tí thì cháu cũng phải cho nó có một chút gọi là cháu cứ gọi là cháu bù đắp cái công của nó cứu cháu cái ngày đấy đi. Thì bây giờ cháu Thiệt cho thòi mấy. cái Sinh đi về nhà thì trước khi ra khỏi nhà cháu thì có phải là giận hờn hay là nói nhau gì trách móc gì nhau mới về đâu. Vẫn cứ Giận bình thường hờn. vậy thôi. Sau này có khó khăn gì muốn ví dụ muốn giúp thì nhờ cháu vẫn giúp chứ sao đâu. Cháu với Sinh vẫn cứ là bạn bè bình thường. Có mất mát gì đâu. Cô cứ phải lôi với cái chuyện đấy ra là nói nhỉ. Đơn giản cháu nghĩ là từ bây giờ cháu làm bạn của cái Sinh thì cháu thì nhẹ gánh rồi. Còn cái Sinh thì làm bạn với cháu thì được lợi cái gì. Chả khác thì bảo là mình có lỗi rồi bây giờ mình phải quay về phải làm lành với người ta. Như thế thì làng xóm người ta còn cười cho. Tất cả làm cái gì theo cháu chỉ có cháu được lợi. Thế ý bây giờ cô chú đến nhà cháu là muốn cái gì? Muốn cái mục đích gì nói luôn. Bây giờ cháu cứ nói ngắn gọn thôi. Cháu cứ sắp xếp một cái việc gọn nhẹ nhất. Cháu lo cưới con gái của cô đi. Hôm qua là cô cũng nói sơ sơ rồi, chú về chú cũng vẫn nói như thế thì bây giờ thì cô cũng chẳng nói làm gì khác nữa. Cũng như kiểu ý của chú thôi. Bây giờ cháu quyết định cưới con gái của cô đi. Còn cái cháu Mận kia thì cháu cứ sắp xếp làm sao cho nó ổn thỏa. Có cả vợ, có cả con gái của cô thế thôi. Cô cũng không muốn đến đây nói nhiều đâu. Kể cả ý chú cũng vậy rồi. Cô chú cũng thống nhất như thế rồi. Bây giờ tất cả là do cháu quyết định đi. Cháu thì cũng biết cái gì đâu mà nói. Đáng nhẽ ra cháu cũng phải biết thân biết phận này, lùi ra đi, tránh xa cái cậu Bảo đi đi. Để nhường cậu Bảo Cô đừng cho nói con vợ cháu Sinh thế. nhà cô đi. Cô không được quyền nói vợ cháu thế nhá. Thế Cái cũng này là đúng mà. con gái của cô sai. Chứ không phải là vợ chồng cháu sai đấy nhá. Bây giờ chú mà ra đây bảo cháu cưới con gái của cô còn lâu. Tốt nhất bây giờ cô chú đi về đi. Không có cưới xin ở đây mà nói nhiều. Vợ cháu buồn. Cháu lại không tha cho cô chú đấy. Cháu sợ vợ cháu buồn thế con gái của cô không buồn à? Đây là Gia đình vợ của cô cháu. không Còn buồn à? con gái của cô thì không phải là gì của cháu cả. Nếu cháu không trả lời, cháu không chấp nhận thì cô chú cũng không về đâu. Khi nào cháu Thật trả không? lời. Thật. Cô chú không về gì?
không về khi nào cháu trả lời cho nó êm xuôi thì thôi. Bây giờ cháu nói này nhá, cháu không cưới con gái của cô chú được chưa? Không cưới. Bây giờ Sinh đã khỏe rồi, cháu đưa về nhà rồi, cô chú nên mà lo liệu và chăm sóc con gái mình đi. Còn nếu không về cháu gọi công an xuống đây làm việc luôn. Cháu sẽ gửi cái đơn của cháu gửi lên công an luôn, xử lý luôn. Làm thế nào thì làm bây giờ đấy. Thế cô chú có muốn cháu gửi cái đơn lên công an không? Nếu gửi như thế thì lợi cho cháu thì cháu cứ làm đi, xem là ai lợi ai Đừng thắng để ai cháu thua. khơi lại cái vụ đấy nhá. Làm thế Muốn nào tốt thì cho con làm. gái mình thì nên suy nghĩ kỹ vào. Đấy bây giờ đấy nói cái cháu bảo nó cứ căng như thế đấy, anh tính thế nào? Chú nên suy nghĩ lại đi, xem những gì mình đang định làm đi. Không có cưới xin gì đâu. Cô chú đi về đi. Cái đấy cháu không nên nói thế. Bây giờ chú nói này này, cháu đừng có để nói mà lấy cái đơn nọ rồi đi nộp cho công an để làm gì, một cớ đấy làm gì nữa. Cái đấy không được. Sao Cái không chú được? Không sợ đâu. Cái đơn đấy cháu có quyền nộp với công an nhá. Cháu không muốn làm Cô chú bây giờ nói thế khơi lại cái vụ này đâu. Không sợ đâu, đừng có dọa cái đấy làm gì. Bây giờ cháu làm cái gì rồi sai rồi cháu phải biết. Bây giờ cháu bây giờ nhá, nó đúng ra con gái của chú có giá trị đấy, cháu phải thừa biết như thế. Nên cháu phải nghiên cứu chứ. Giá hay không giá là việc của Cái nhà đơn chú. này, cái đơn này chú nói thẳng, cháu đừng có dọa làm gì. Không phải dọa đâu, cháu đâu có muốn làm thế đâu. Cứ nói đúng thì thôi, bởi vì là Nếu mà cô chú mà làm khó quá là cháu không tha đâu. chú chả khó cả, chú chỉ có bắt để cháu để làm rể đây, cưới con sinh thôi. Thế thôi, chú ý kiến chú chỉ có thích thế thôi. Chú cứ Đấy, giữ không- cái ý không kiến nói ấy đi, gì. giữ cái quan điểm ấy đi. Rồi đến lúc cháu làm căng lên là cô chú liệu đấy. Đấy, Nói từ cháu hôm nọ rồi còn cố tình lên đây làm gì. Thì cháu phải nghiên cứu cái vấn đề này chứ. Không dài dòng nhiều, cháu nói một là một nhá. Không phải cháu mang đơn đến nộp luôn. Cái bản cam kết cô chú đã làm rồi, đã ký rồi nhá. Cái đấy là cháu đừng có lấy cái đi dọa làm gì nữa. Không phải dọa đâu. Bởi vì là nói chú là đã làm nói luôn đây. Bây giờ chú là nó thẳng rồi. Bây giờ giá trị nhất con gái của chú chứ bây giờ làm thế hỏng hết nó rồi. Bây giờ cháu phải nghiên cứu thế nào để nó thỏa đồng một tí, thoải mái một tí. Con gái của chú trước khi về đã nói với cháu rồi, đã nói với bà rồi. Đấy, chú nó nói chứ nó Không muốn lấy cháu. cháu cũng thích như thế thì cháu không thích lấy con sinh này ấy. Thì là cũng bảo thôi bây giờ tôi cũng chả lấy nữa đâu, tôi có vợ nào tôi cũng cho thế nào để cho cái danh dự của nó là thôi nó đi sau này nó lấy hay lấy thì cái đấy cháu phải nói cho chú như thế chứ. Để chú Nói có cái hài gì, lòng. cái này từ đầu mình đã thống nhất thế hết rồi. Chú đi làm ăn buôn bán ở đâu việc của chú chứ. Thì nên cháu Bây giờ chú về nhà chú mượn cớ bảo là chú không biết chuyện gì hôm qua cháu đưa về. Rồi lại rủ hai vợ chồng là lên đây phải không? Cái này không phải ý của cái Sinh đâu. về chú đã hỏi rồi con sinh Riêng con gái của chú không bao giờ về nhà rồi là mách bố mẹ lên đây để thương lượng đâu, để nói với cái chuyện này đâu. tự nhiên là cháu bảo đưa con gái về nhà, Này chỉ có ý của hai vợ chồng chú thôi. thế thì làm sao được. Sinh nó không nói gì cả. Bây giờ chuyện này nó không thỏa thuận được thì cô chú đến đây thôi, chứ còn cái Sinh bây giờ nó không liên quan cái gì. Thậm chí nhá, chú bảo xuống đây cháu cưới nó như thế, nó còn đăng can không cho đi kìa, nó cũng chẳng thèm gì lấy cháu đâu, chẳng qua Thế là tại sao cô chú thấy nó làm gì? thiệt quá thì cô Thiệt cái chú gì? phải làm như thế, đòi cái danh dự, đòi cái công bằng cho nó thôi, chứ còn chẳng liên quan gì. Từ giờ cháu đừng có bảo là kiện nó, kể cả có kiện hay là có làm gì thì cũng là chuyện của cô chú thôi, đừng có đụng vào con Sinh nhà Cô cứ sợ con gái mình thiệt. Thế cháu không thiệt à? Cháu Bao thì- nhiêu danh dự của cháu bị cái Sinh bôi nhọ hết. người có vợ rồi còn đi với gái chưa chồng thì cháu còn cái danh dự gì? Cái này là con gái của cô làm chứ không phải cháu làm nhá. Cháu có phải muốn làm thế đâu. Cô đừng có mang mấy cái chuyện này để nói lại nhá. Cô cũng Chuyện này chỉ có cháu với cái Sinh là người hiểu thôi. Bây giờ cái Sinh nó đã hiểu rồi. Không muốn nói mấy chuyện này nữa. Cô chú cứ ra đây là moi chuyện nọ chuyện kia để nói. Bây giờ có đi về không? Không về là Về thì về. không về là cái Đi vụ về việc thì này anh là cháu không cho kết thúc êm xuôi vậy đâu. Cháu sẽ để cháu tính thế nào? cháu Cháu sẽ không mang quên lên nộp công an xong để công an giải quyết cái vụ này luôn. Thế này bây giờ chú về rồi, cái vấn đề đấy cháu ở nhà chú vừa dùng cháu nghiên cứu nhá, cả bà nhá. nộp đơn hay không nộp đơn cháu cứ Ừ, suy đúng nghĩ rồi kỹ đi. Nghiên cứu Một nhá. là cưới con Thì- gái của cô, hai nữa là làm thế nào để đáp ứng cho danh dự của nó, thì cô cũng không khơi cái chuyện này nữa. Bây giờ cháu không nói nhiều đâu. Trình Cô bày chú mà về- còn giữ nguyên cái kiểu này mà suốt ngày đòi cháu cưới nhá. Trình Cháu bày về mang vợ đơn chồng mình mang nói hết cho gia đình cái mình bản biết cam về. kết kia mang lên công an để giải quyết từ đầu luôn. Nói nhiều nữa. Không xong đâu. Để xem ai Cháu thiệt. suy nghĩ cho nó kỹ đi. Có gì là- Cứ lên nhà cháu là có gì lại gọi. đòi cưới cái gì.
Cả mình. Cô chú cứ liệu đấy. Cháu làm gì thì làm đi. Đến lúc là cháu không tha đâu nhá. Đã nhân nhượng như thế rồi, nói thế rồi còn lên nhà cháu à? Đừng có thấy cháu hiền mà lên đây kiếm chuyện nhá. Cái này rõ ràng là giả vờ lên đây để kiếm chuyện đấy mà. Chứ không phải ý của ai đâu. Không phải ý của con gái của cô chú ấy đâu. Lên đây thăm dò xem là ý định của anh như thế nào mà. Nói mấy câu nặng lại chạy về rồi. Cũng như đợt nọ thôi. Đòi hỏi cái gì? Chuyện thế rồi giải quyết như thế rồi thì cho nó kết thúc đi. Còn về đây đòi hỏi làm ảnh hưởng đến người khác. Mình thật. Nào đây. Yên tâm đi. Mấy cái chuyện này anh không để ảnh hưởng đến vợ chồng mình đâu. Đang đi hái rau anh vui về có chuyện. Tôi không buồn nữa. Nha. Anh nói rồi, nó sốt rồi. Cái chuyện này em không nghĩ gì đâu, không phải lo. Anh không thay đổi ý kiến đâu. Quan điểm của anh rõ ràng. Chứ không phải là ham hố mấy cái nọ cái kia rồi là để cho em khổ đâu. Không có đâu. Cứ yên tâm đi. Em với bà cứ tin tưởng anh. Đi nóng bếp nấu cơm nhé. Anh đi đón con. Gần 5 giờ rồi.